Bạn có bao giờ thắc mắc tại sao thủy tinh lại trong suốt không? Ý tôi là, dù là thủy tinh hay một khối sắt, thì các nguyên tử bên trong chúng đều được cấu tạo từ cùng neutron, proton và electron. Neutron hay proton trong thủy tinh không hề trong suốt hơn so với trong khối sắt, chúng đều giống nhau cả. Vậy tại sao bạn có thể nhìn xuyên qua thủy tinh để thấy cảnh vật phía sau, nhưng lại không thể nhìn xuyên qua khối sắt? Có một blogger nước ngoài từng giới thiệu một mẫu vật liệu graphene. Nếu quan sát kỹ, bạn sẽ thấy ở giữa tấm kính có một mảng đen mờ. Đó chính là graphene chỉ dày một nguyên tử carbon. Có lẽ là bởi giữa các nguyên tử vẫn có khoảng trống, cho phép 97,7% ánh sáng đi thẳng qua, nên nhìn vào có cảm giác trong suốt. Nhưng nếu có nhiều lớp nguyên tử xếp chồng lên nhau, các khe hở sẽ bị lấp kín, photon không thể xuyên qua và vật thể trở nên không trong suốt, giống như một tờ giấy than làm từ graphene. Thế nhưng tại sao thủy tinh, bất kể dày hay mỏng, vẫn luôn trong suốt? Trên internet, cách giải thích phổ biến nhất là nguyên tử vốn rỗng. Nếu hình dung nguyên tử như một sân vận động, thì hạt nhân chỉ nhỏ bằng một hạt đậu ở giữa sân, còn electron thì giống như vài hạt cát nằm rải rác trên khán đài. Bên trong nguyên tử tồn tại rất nhiều khoảng trống, đủ để photon đi qua. Vì vậy, vấn đề tại sao thủy tinh trong suốt thực ra trở thành tại sao phần lớn vật thể lại không trong suốt. Vật thể không trong suốt là bởi photon của ánh sáng nhìn thấy bị electron hấp thụ. Electron sử dụng năng lượng photon để nhảy lên mức năng lượng cao hơn, còn photon thì biến mất, khiến vật thể trở nên đục. Còn đối với thủy tinh, năng lượng của ánh sáng nhìn thấy quá thấp, không đủ để làm electron nhảy mức. Photon có thể đi xuyên qua thủy tinh, nên thủy tinh trong suốt. Ngược lại, photon của tia tử ngoại lại có năng lượng cao hơn, có thể kích thích electron trong thủy tinh nhảy mức, nên tia tử ngoại không xuyên qua được. Vì thế kính có khả năng chống nắng. Nghe thì rất hợp lý, photon nào không bị electron hấp thụ sẽ đi thẳng qua nguyên tử mà không bị cản trở. Nhưng thực tế không phải vậy. Khi đi qua thủy tinh, ánh sáng sẽ chậm lại. Nếu bạn chiếu một tia laser vào một tấm kính, ánh sáng ban đầu sẽ truyền với tốc độ ánh sáng trong chân không. Khi chạm đến bề mặt kính, hướng truyền sẽ thay đổi và tốc độ giảm còn khoảng 2/3. Đến khi thoát ra mặt bên kia, nó sẽ trở lại hướng ban đầu và tiếp tục truyền đi với tốc độ ánh sáng. Thí nghiệm này đã được kiểm chứng vô số lần và hoàn toàn không có tranh cãi. Vậy câu hỏi đặt ra là, ánh sáng thực sự đi xuyên qua thủy tinh như thế nào và vì sao lại chậm lại? Có hai cách giải thích phổ biến. Cách thứ nhất, photon khi đi qua thủy tinh sẽ liên tục dội lại giữa các nguyên tử. Photon vẫn di chuyển với tốc độ ánh sáng, nhưng do quãng đường thực tế bị kéo dài nên mất nhiều thời gian hơn để đi qua, trông như thể tốc độ ánh sáng bị giảm. Nghe thì hợp lý, nhưng rất tiếc đây là cách giải thích sai. Bởi nếu photon dội lại ngẫu nhiên, cả hướng truyền và thời gian thoát ra khỏi kính cũng sẽ ngẫu nhiên. Theo đó, ánh sáng khi xuyên qua thủy tinh sẽ bị tán xạ hỗn loạn, chứ không đều đặn thoát ra ở phía bên kia. Cách thứ hai, photon bị nguyên tử hấp thụ rồi phát xạ lại. Quá trình hấp thụ và phát xạ tốn thời gian, nên ánh sáng trong thủy tinh chậm lại. Nhưng vấn đề là, khi nguyên tử phát xạ photon, nó không ghi nhớ được photon ban đầu đến từ hướng nào, mà phát xạ hoàn toàn ngẫu nhiên. Theo cách này, ánh sáng xuyên qua thủy tinh sẽ bị tán xạ đồng đều, nhưng thực tế lại không phải vậy. Vì thế, cách giải thích này cũng sai. Vậy ánh sáng thực chất đi xuyên qua thủy tinh bằng cách nào? Thực ra, cả hai cách giải thích trên đều dựa vào quan niệm coi ánh sáng là hạt. Nhưng nếu bạn coi ánh sáng là sóng, thì mọi thứ trong đời sống liên quan đến ánh sáng sẽ dễ hiểu hơn nhiều. Bởi vì sóng có thể chồng lên nhau. Khi hai đỉnh sóng gặp nhau ở cùng một vị trí, chúng sẽ cộng hưởng và tạo thành một đỉnh sóng cao hơn. Còn khi một đỉnh sóng gặp một đáy sóng, chúng sẽ triệt tiêu lẫn nhau. Khi trong không gian có hai làn sóng với hình dạng và tốc độ khác nhau, chúng vẫn có thể chồng lên nhau để tạo thành một làn sóng mới. Làn sóng mới này có bước sóng, tần số và vận tốc chính là kết quả của sự cộng hưởng giữa hai sóng ban đầu. Nguyên tử thủy tinh được cấu tạo từ hạt nhân và các electron mang điện tích âm. Ánh sáng vốn là một dạng sóng điện tử, vì vậy các electron sẽ dao động theo trường điện tử của ánh sáng. Khi electron dao động, chúng lại sinh ra trường điện tử riêng, và khi kết hợp sóng ánh sáng ban đầu với sóng do electron tạo ra, một làn sóng mới xuất hiện. Đây chính là sóng ánh sáng khi truyền qua thủy tinh. Vận tốc của sóng này nhỏ hơn tốc độ ánh sáng trong chân không, điều đó giải thích tại sao ánh sáng bị chậm lại khi đi qua thủy tinh. Nhưng khi thoát ra ngoài thì nó lại trở về vận tốc ánh sáng trong chân không, hoàn toàn không vi phạm định luật bảo toàn năng lượng. Lúc này, có người sẽ đặt câu hỏi, nếu ánh sáng là một dạng sóng, vậy khi gương phản chiếu ánh sáng, có phải là do nó bẻ cong sóng hay không? Thực tế không phải vậy. Mặt sau của gương được phủ một lớp kim loại chứa rất nhiều electron tự do. Khi ánh sáng chiếu vào, các electron này dao động theo trường điện tử của ánh sáng và phát ra những sóng kích thích lan tỏa theo nhiều hướng khác nhau. Theo nguyên lý Huygens-Fresnel, các sóng kích thích này sẽ triệt tiêu lẫn nhau ở hầu hết các hướng, chỉ còn lại những sóng kết hợp lại theo hướng ngược với tia sáng ban đầu, tạo thành một mặt sóng mới. Đó chính là ánh sáng phản xạ mà ta nhìn thấy. Các thiết bị như radar phản xạ cũng dựa trên nguyên lý này để hoạt động. Như vậy,
tia sáng phản chiếu từ gương không còn là sóng điện từ ban đầu, mà là sóng điện từ mới do electron trên bề mặt gương phát ra. Một số vật chất lại có khả năng hấp thụ ánh sáng, chẳng hạn như hầu hết các vật thể màu đen, chúng không truyền sáng, cũng không phản xạ. Nguyên nhân là vì electron trên bề mặt của chúng dao động trong trường điện từ của ánh sáng, rồi kéo theo toàn bộ nguyên tử chuyển động hỗn loạn. Năng lượng ánh sáng khi đó được chuyển hóa thành nhiệt năng. Đồng thời, quá trình dao động này cũng tạo ra những sóng thứ cấp, khiến vật thể phát ra tia hồng ngoại. Do sự phân bố electron khác nhau, mỗi loại vật chất lại có tính chất quang học riêng biệt. Vậy khi một chùm sáng đi xuyên qua vật thể, điều gì sẽ xảy ra? Theo định luật bảo toàn năng lượng ánh sáng không hề biến mất mà chỉ được chuyển hóa hoặc chuyển sang dạng khác. Giống như khi bạn bỏ đồng xu từ túi của mình sang túi của tôi, đồng xu không mất đi, chỉ là thay đổi chỗ. Và bạn yên tâm, tôi sẽ giữ gìn nó thật cẩn thận.